Cá bò. Nhà cá bò ở một khúc sông nhỏ. Chủ nhật nọ, trước khi đi chợ, mẹ dặn: "Con ở nhà học bài nhé." "Dạ, vâng ạ." Cá bò đang học bài thì cá cờ đến rủ: "Bạn ơi, ở cửa sông có ca nhạc hay lắm, và đi xem đi." Nghe đến ca nhạc, cá bò quên mất lời hứa với mẹ. Nó vội cùng cá cờ rời khỏi nhà. Gần tới cửa sông, bỗng cả hai nhìn thấy lão bồ nông to xù đang đứng ở mép nước. Cá cờ kêu to: "Á á, bồ nông, lặn ngay." Cả hai liền lặn sâu xuống nước và bơi vội về nhà. Đi chợ về, nghe con kể lại chuyện suýt bị bồ nông bắt, mẹ cá bò ôm hai con và dặn: "Từ giờ, các con phải giữ lời hứa, khi đi đâu xa phải có ba mẹ đi cùng, phải biết nhìn xung quanh để tránh nguy hiểm." "Dạ, vâng ạ." Cá bò và cá cờ đồng thanh đáp lời mẹ.